Và bây giờ tôi đã may cho mình xong một chiếc tập về rất là dễ thương như thế này. Bây giờ chỉ có việc là chiến thôi. Theo tôi nhé. Hôm nay chúng ta sẽ thực hiện món cải ngồng xào tỏi nha các bạn. Để các bạn đập dập ra ha. Tỏi càng nhiều, cái món này tỏi càng nhiều càng ngon. Cho nước vào sao, tại vì tôi muốn là lúc đầu có dầu nó sẽ thấm vô, rồi nó sẽ, các bạn coi cẩn thận này, quá ngon. Và đây là món cải ngồng xào tỏi. Chúc các bạn có buổi tối ngon miệng.